Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày. Theo giới chuyên gia, Đài Loan có thể là nước hưởng lợi lớn từ hiệp ước an ninh mới giữa Úc, Mỹ và Anh. Vì bất kỳ xung đột nào nổ ra giữa Mỹ và Trung Quốc về hòn đảo này đều có thể liên quan đến hai đồng minh của Washington, theo tờ Straits Times ngày 30 tháng 9 cho hay. Thỏa thuận AUKUS, hiệp ước được công bố hồi giữa tháng 9, là một dấu hiệu hứa hẹn mối quan hệ công nghệ quân sự chặt chẽ hơn giữa ba nước. Đây cũng là một lời nhắc nhở về tiềm năng lâu dài của mạng lưới đồng minh Mỹ. Theo tiến sĩ Karis Templeman, nhà nghiên cứu tại Viện Hoover của Đại học Stanford, những đồng minh đáng tin cậy này sẽ càng giữ ít nhiều nếu Mỹ phải can thiệp quân sự trong trường hợp đụng độ nổ ra ở eo biển. Đặc biệt, điều này là cần thiết bởi trước sức mạnh quân sự ngày càng gia tăng của đất nước tỷ dân, quân đội Mỹ dường như không còn tự tin vào khả năng ngăn chặn Trung Quốc sát nhập Đài Loan. Trong khi đó, Nhật Bản, một đồng minh Mỹ có vị trí cận kề Đài Loan nhất, vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng cho kịch bản xảy ra xung đột ở eo biển, theo tờ South China Morning Post ngày 30 tháng 9 cho hay. Cụ thể, trong một bài bình luận đăng trên báo Sankei, cựu chỉ huy lực lượng phòng vệ Nhật Bản ông Yoichi Koda cho rằng giới chức ở Tokyo và người dân Nhật Bản vẫn chưa sẵn sàng cho tình huống tồi tệ trên, bởi vì đơn giản là họ cho rằng ý tưởng này quá sai lầm. Tuy vậy, ông Koda cũng cảnh báo rằng đất nước ông nên chuẩn bị cho viễn cảnh này, nếu không sẽ đối diện với những hậu quả tàn khốc. Ông Koda nhận định vẫn chưa rõ rằng Trung Quốc sẽ theo đuổi con đường thống nhất bằng biện pháp quân sự. Tuy nhiên, không có lý do gì mà hoàn toàn nhắm mắt làm ngơ trước những điều có thể xảy ra. Chúng ta không nên quên rằng khả năng Trung Quốc sử dụng vũ lực để thống nhất Đài Loan là một trong những lựa chọn thuyết phục nhìn từ góc độ quân sự. Trích quan điểm của ông Koda trên báo Sankei. Còn nói về hai đồng minh khác của Mỹ là Úc và Vương quốc Anh, một mặt nước Anh liên tục có những động thái làm nổi bật tầm quan trọng chiến lược của eo biển Đài Loan trong chính sách Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Washington. Điển hình như việc cử khinh hạm HMS Richmond vượt qua eo biển Đài Loan hồi tuần trước. Theo Lưu Ly Si, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan, so với Mỹ và Nhật Bản, quan hệ giữa Anh và Đài Loan là chưa có dấu hiệu gắn kết bằng. Do vậy, việc điều tàu HMS Richmond vượt qua eo biển Đài Loan càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Bên cạnh đó, việc này còn nhằm thể hiện cam kết chính trị của London đối với chính sách Đài Loan của Mỹ. Mặt khác, trước mối quan hệ ngày càng xấu đi với Bắc Kinh, nước Úc cũng thể hiện ý định muốn gắn kết nhiều hơn với Washington. Hồi tháng 9 vừa qua, trong khuôn khổ hội nghị tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao Quốc phòng giữa Mỹ và Úc lần thứ 31, hai nước đã thể hiện lập trường mạnh mẽ đối với chính sách của Trung Quốc. Theo Reuters, Mỹ và Úc ra tuyên bố chung bày tỏ lo ngại về các yêu sách hàng hải không có căn cứ pháp lý của Trung Quốc ở Biển Đông, đồng thời bày tỏ ý định tăng cường quan hệ với Đài Loan. Trong khi đó, theo Taiwan News, cùng với Nhật Bản và Canada, Úc cũng đang làm việc để giúp Đài Loan gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, CPTPP. Theo The Atlantic, đối với hầu hết quốc gia châu Á, Mỹ vẫn là một đối tác vô giá vì rất ít nước muốn khu vực này bị chi phối bởi sức mạnh của Trung Quốc. Do đó, sự hiện diện của Washington sẽ mang lại sự cân bằng cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đối trọng với sức mạnh ngày càng gia tăng khôn lường của Bắc Kinh. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng khác trong các bản tin tiếp theo, còn bây giờ sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 10, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đã đưa tin nước này đã phóng thử một loại tên lửa phòng không mới một ngày trước đó. Tên lửa này do Học viện Khoa học Quốc phòng Triều Tiên phát triển và mục đích là phục vụ cho việc phóng thử nhằm khẳng định tính thực tiễn trong hoạt động của bệ phóng radar và phương tiện chỉ huy chiến đấu. Giữa lúc đó, Nhật Bản cũng đang đứng ngồi không yên trước hàng loạt vụ thử tên lửa của Triều Tiên. Hôm 30 tháng 9, phát ngôn viên chính phủ Nhật Bản đã cáo buộc phóng tên lửa của Triều Tiên hôm 28 tháng 9 vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Và cũng trong một diễn biến khác thì báo Guardian cũng đã vừa dẫn báo cáo mới đây xác định Trung Quốc hiện nắm giữ số nợ hơn 385 tỷ đô la Mỹ của 165 quốc gia thông qua các dự án sáng kiến vành đai con đường. Đáng chú ý, số nợ ngầm từ chương trình này thực tế là lớn hơn nhiều. Thời gian vừa qua đã có nhiều dư luận cho rằng Trung Quốc giăng bẫy nợ tại các nước đang phát triển nhằm thâu tóm một số tài sản chiến lược khi các nước này không thể trả được nợ. Mới đây thì giới chức quốc phòng Mỹ vừa xác nhận với đài Fox News rằng Mỹ đã không kích tiêu diệt một thủ lĩnh cấp cao của Al-Qaeda ở Syria là Salim Abu Ahmad. Được biết rằng tên này chịu trách nhiệm lập kế hoạch, tài trợ và phê duyệt các cuộc tấn công xuyên khu vực của Al-Qaeda. Liên quan đến nội bộ của nước Mỹ, theo Reuters, vào ngày 30 tháng 9 vừa qua, Hạ viện Mỹ cũng đã thông qua một dự luật cấp ngân sách tạm thời nhằm ngăn chặn khả năng đóng cửa chính phủ trước hàng chót. Trước đó, cùng ngày, Thượng viện Mỹ cũng đã thông qua dự luật trên.
Và cũng trong ngày 30 tháng 9 thì Ethiopia cũng đã thông báo sẽ trục xuất 7 quan chức cấp cao của Liên Hiệp Quốc vì can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Phản ứng trước tuyên bố này, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres cho biết ông bị sốc trước quyết định của Ethiopia và quốc gia này cũng đang đối mặt với nguy cơ nạn đói ở khu vực Tigray đang bị xung đột tàn phá. Theo Reuters, các nhà ngoại giao của Liên Hiệp Quốc mới đây cho biết nhóm chuyên gia của tổ chức này đang bị cản trở trong việc giám sát các hành vi vi phạm lệnh trừng phạt ở một số quốc gia châu Phi. Nguyên nhân là do Nga đang trì hoãn việc bổ nhiệm các chuyên gia độc lập theo dõi các hành vi này. Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi bản tin trưa của FBNC vào lúc 12 giờ để biết thêm chi tiết. Mới đây thì theo thông tin của Taliban, hàng vạn chiến binh đặc nhiệm Afghanistan đã tiến về tỉnh Takha, miền đông bắc của nước này, giáp với Tajikistan. Ở bên kia chiến tuyến, Tajikistan cũng đã tiến hành diễu binh ở 2 tỉnh vùng biên vào thứ Tư và thứ Năm. Nước này vốn có một căn cứ quân sự quan trọng của Nga và được xem là sân sau của Moscow. Cũng liên quan đến tình hình Afghanistan, Thủ tướng Ý Mario Draghi đã vừa qua cho biết các nhà lãnh đạo của nhóm 20 nền kinh tế lớn G20 sẽ nhóm họp về tình hình quốc gia Nam Á này vào ngày 12 tháng 10 tới đây. Theo giới quan sát, mọi sự chú ý đang đổ dồn vào việc liệu các nhà lãnh đạo G20 có đưa ra một thỏa thuận về tài chính và các gói hỗ trợ cho đất nước vừa trải qua 2 thập kỷ chiến tranh hay không. Mới đây thì hàng ngàn người dân đã tuần hành qua nhiều con đường ở thủ đô San Salvador của El Salvador để bày tỏ sự bất bình trước Tổng thống Nayib Bukele. Và nhiều người biểu tình cáo buộc ông Bukele là một nhà độc tài đang tìm cách thay đổi hiến pháp. Tòa án tối cao El Salvador do đảng của ông Bukele bổ nhiệm gần đây cũng đã ra phán quyết rằng Tổng thống có thể sẽ kéo dài quyền lực trong nhiệm kỳ thứ 2 liên tiếp, điều mà Washington coi là vi hiến. Hãy cùng chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, quy mô dân số Trung Quốc đang giảm nhanh hơn dự kiến, với tổng dân số có thể giảm còn một nửa trong vòng 45 năm tới. Theo báo South China Morning Post, trích một nghiên cứu mới đây cũng đã cảnh báo, nghiên cứu dựa trên dữ liệu của chính phủ về tỷ lệ sinh trung bình của mỗi phụ nữ Trung Quốc vào năm ngoái là 1,3, thấp hơn hẳn tỷ lệ cần thiết là 2 để duy trì ổn định dân số. Liên Hiệp Quốc mới đây cũng đã cảnh báo Myanmar đang đối diện với một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng với mức độ nghèo đói chưa từng xảy ra ở quốc gia Đông Nam Á trong gần 2 thập kỷ vừa qua. Và theo điều phối viên về nhân đạo Andrew Kitwood cũng đã cho biết rằng số người cần hỗ trợ đã tăng lên gấp 3 lần trong 8 tháng vừa qua, trong khi gần một nửa dân số nước này đang sống trong cảnh nghèo đói. Tình trạng khẩn cấp và bán khẩn cấp của Nhật đã hết hiệu lực từ đầu tháng 10. Tuy nhiên, chính phủ không gia hạn và có kế hoạch nới lỏng các quy tắc chống dịch cho quán bar và nhà hàng, trong khi vẫn nỗ lực cải thiện hệ thống y tế cũng như là đẩy mạnh triển khai tiêm chủng. Tại Campuchia, thì tỉnh trưởng Siem Reap mới đây cũng đã cho biết ông sẽ đề nghị Thủ tướng Hun Sen tái áp đặt vùng đỏ nếu người dân tiếp tục vi phạm các biện pháp y tế 3 làm và 3 không làm, dẫn đến các ca mắc mới vẫn tăng nghiêm trọng trong cộng đồng. Các quan chức của thành phố Los Angeles cũng đang thảo luận về việc đó là để bỏ phiếu một sắc lệnh yêu cầu chỉ những người đã tiêm chủng mới được tham dự các hoạt động tại không gian trong nhà, và những người chưa được tiêm phòng có thể sớm bị cấm vào hầu hết các cơ sở kinh doanh. Một vụ bạo động đã nổ ra giữa những băng nhóm đối địch tại một nhà tù ở Ecuador và đã khiến hơn 100 người thiệt mạng cùng với hàng chục người bị thương. Giới chức Ecuador đã ban bố tình trạng khẩn cấp, tạm đình chỉ các quyền dân sự của tù nhân và điều động quân đội để kiểm soát tình hình. Và như thường lệ, tiếp tục chương trình ngày hôm nay sẽ là một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 9 vừa qua, công ty kiểm toán PwC nói với Reuters rằng họ sẽ cho phép tất cả 40.000 nhân viên ở Mỹ làm việc trực tuyến vĩnh viễn. Đây là một trong những nhà tuyển dụng lớn nhất thế giới chấp nhận việc này. Chính sách này được đánh giá là khá cởi mở so với thái độ cứng nhắc của ngành kế toán kiểm toán. Theo danh sách của những người giàu nhất Ấn Độ năm 2021 với khối tài sản rơi vào khoảng 68 tỷ đô la Mỹ, gia tộc của tỷ phú Gautam Adani ở Ấn Độ đã vượt qua nhà sản xuất nước đóng chai Chung Thiểm Thiểm của Trung Quốc để vươn lên vị trí người giàu thứ 2 châu Á. Vào ngày 30 tháng 9 vừa qua, Bộ trưởng Tài chính Anh Rishi Sunak cũng đã cho biết chương trình hỗ trợ người lao động trong đại dịch. Được biết rằng là chương trình cho phép các doanh nghiệp sử dụng tiền của chính phủ để chi trả 80% lương của người lao động. Chương trình này đã tiêu tốn hơn 93 tỷ đô la Mỹ của chính phủ và đây cũng là khoản hỗ trợ kinh tế cao nhất của Anh trong thời kỳ đại dịch. Vào ngày 30 tháng 9, hãng hàng không hàng đầu của Bahrain là Gulf Air cũng đã thực hiện chuyến bay thương mại trực tiếp đầu tiên đến thành phố Tel Aviv. Gulf Air cho biết rằng ban đầu hãng sẽ thực hiện 2 chuyến bay mỗi tuần, đồng thời cho biết thêm rằng đường bay đến Tel Aviv là một phần của các thỏa thuận chính trị thương mại và hàng không dân dụng đã ký với Israel.
Còn bây giờ như thường lệ, từ khóa đáng chú ý trong ngày là Venom với hơn 500.000 lượt tìm kiếm trên Google. Phần tiếp theo của bom tấn Venom từng làm mưa làm gió màn ảnh thế giới vừa được công chiếu với tên gọi Venom Let There Be Carnage. Ước tính đã thu về ít nhất là 50 triệu đô la Mỹ trong tuần đầu công chiếu. Tuy nhiên thì với bối cảnh phim ảnh hiện nay thì khó có thể đoán trước được. Có thời lượng 97 phút, Venom Let There Be Carnage tràn ngập những cảnh hành động mãn nhãn. Tuy nhiên, phim vẫn bị nhận xét là có cách phát triển nhân vật và câu chuyện vụng về. Theo Molly Freeman của trang Screen Rant viết rằng, dù được chuyển thể từ truyện tranh hành động và quan hệ giữa Eddie cùng Venom vốn hấp dẫn khán giả, phim vẫn gặp phải vấn đề khi phát triển nhân vật lẫn xây dựng cốt truyện. Venom trên màn ảnh và nguyên tác truyện tranh vẫn chưa tìm được tiếng nói chung. Trong khi đó, theo Peter DeBruyne của tờ Variety nhận xét rằng các cảnh quay trông có vẻ cẩu thả, hiệu ứng hình ảnh bị lạm dụng, do vậy trò đùa duy nhất có lẽ là chi phí của bộ phim. Tuy nhiên, phim cũng giới thiệu Carnage nên xem như nhiệm vụ đã hoàn thành. Trái lại, cây bút Lee Greenblatt đến từ tờ Entertainment Weekly cho rằng Venom Let There Be Carnage rất phóng khoáng và thậm chí còn định nghĩa lại thông điệp YOLO, tức là You Only Live Once, bạn chỉ sống một lần. Được biết rằng phần tiếp theo của Venom tiêu tốn 110 triệu đô la Mỹ để sản xuất, chưa bao gồm phí quảng cáo khổng lồ. Bộ phim thu hút hầu hết khán giả nam. Bộ phim do Andy Serkis đạo diễn từ kịch bản của Kelly Marcel, tài tử Tom Hardy trở lại với vai Eddie Brock, trong khi Michael Williams vào vai nữ chính Annie Weijing. Xin được cảm ơn tất cả quý vị đã giữ kênh, và kết thúc chương trình ngày hôm nay sẽ là một thông tin về thiên tài âm nhạc Anh John Lennon, thủ lĩnh ban nhạc huyền thoại The Beatles. Một đoạn băng cassette được mua lại với giá hơn 58.000 đô la. Đây có phải là sự thật? Đúng như vậy, theo Reuters, đoạn băng ghi âm cuộc phỏng vấn với John Lennon, thủ lĩnh ban nhạc huyền thoại The Beatles và vợ của ông đã được mua lại với giá 370.000 crown, tương đương 58.300 đô la Mỹ trong cuộc đấu giá tổ chức ở Copenhagen, Đan Mạch vào ngày 28 tháng 9 vừa qua. Điều đáng chú ý là trong cuốn băng có bài hát Radio Peace do chính John Lennon trình bày, được thu âm vào ngày 5 tháng 1 năm 1970. Đây cũng chính là bài hát chưa bao giờ phát hành của danh ca huyền thoại. Người thực hiện đoạn thu âm là 4 chàng trai Đan Mạch sau khi họ nhận được cái gật đầu để phỏng vấn cặp đôi cho một tạp chí trường học địa phương. Trong đoạn ghi âm dài 33 phút, John Lennon nói về chiến dịch hòa bình của hai vợ chồng và còn có đoạn cặp đôi ngân nga theo các ca khúc Giáng sinh. Rồi John Lennon chơi guitar, hát Give Peace a Chance và Radio Peace. Theo Reuters, John Lennon đã viết Give Peace a Chance, Radio Peace như một phần của chiến dịch đấu tranh vì hòa bình, phản đối chiến tranh Việt Nam của hai vợ chồng, vào thời điểm họ muốn mở một đài phát thanh ở Amsterdam, Hà Lan.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ có một cuối tuần vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.